Hello, happy Xin. Mình đã quay trở lại rồi đây. Tuần trước thì về là sinh nhật mình ý, nên là mình có đi trốn mấy ngày ở Phú Quốc. Thật sự là sau 4 tháng dịch thì không được đi đâu cả. Không phải 5 tháng ấy, không được đi đâu cả. Nên là rất là kiểu thèm cảm giác đi biển. Nên là cuối cùng mình cũng đã dành ra được khoảng 3-4 ngày để trốn thành phố, đi về biển cả. Sắp tới thì cũng là một ngày lễ mọi người ai cũng háo hức, đó chính là ngày lễ Giáng sinh. Thế nên hôm nay clip này mình sẽ hướng dẫn mọi người mix 3 bộ đồ để chúng mình có thể đi chơi và tỏa sáng thật rực rỡ trong dịp lễ Giáng sinh này nhé. Và trong công cuộc làm đẹp của chị em chúng mình thì không thể nào thiếu những cái thỏi son khiến cho đôi môi của chúng mình lúc nào cũng xinh đẹp và rạng rỡ hơn, đúng không? Và hôm nay mình cũng sẽ chia sẻ thêm một cái dòng son mà mình mới tậu được dạo gần đây, đến từ nội địa Trung. Đó chính là bộ sưu tập son này đây, của nhà Perfect Diary. Thực sự đây là lần đầu tiên mình sử dụng son của nội địa Trung luôn. Và cái cảm giác nó mang lại thì thực sự vô cùng là bất ngờ. Đây, cái màu son này trên môi của mình từ ngày mình sở hữu cái bộ sưu tập son này thì cái màu son này thực sự là ngày nào mình cũng đánh luôn các bạn ạ. Và khi mà mình xem cái lượt theo dõi của gian hàng này trên Shopee thì có tận 1 triệu lượt theo dõi, nên là từ đó mình cũng cảm thấy tin tưởng hơn về những cái sản phẩm của nội địa Trung. Và sau khi mình sử dụng son xong thì mình cảm thấy là son của nội địa Trung thực sự là cũng rất là ok nha mọi người. Ở đây thì mình có 2 bộ sưu tập son khác nhau. Một bên thì trông nó kiểu hiện đại hơn, cầm cứng rất là chắc tay. Còn một bên thì kiểu đậm chất lễ hội luôn mọi người. Đây, vỏ vô cùng là đẹp luôn. Nó còn có cả một cái bọc ở bên ngoài trông rất là xịn sò nữa. Ta-da! Đậm chất mùa lễ hội luôn. Mình thấy cái son này mà trang trí lên cây thông Noel trông cũng rất là ok la luôn ý. Và cái son này mình thấy là nếu mà tặng mọi người trong dịp lễ hội này thì cũng rất là hợp lý luôn. Bây giờ mình sẽ thử đánh lên tay cho mọi người xem các màu này nhé. Thực sự thì vừa mới quệt 2 cái luôn là son đã rất là bám màu. Và cái chất son mình cảm thấy là nó rất là mướt này. Và cái màu lên nó cũng rất là đẹp chuẩn nữa. Và một cái thỏi son khác ở phiên bản này nó sẽ không có lấp lánh, nhưng mà nhìn nó vẫn ánh bạc, trông cũng rất xịn luôn. Đây, ở thỏi này thì nó sẽ bóng hơn một chút. Đây cũng là một thỏi mình dùng khá nhiều. Cái màu son này mọi người cũng có thể rất là dễ sử dụng, có thể đánh đi chơi hay đi làm được luôn. Tiếp theo màu son số 3 này thì là màu kiểu đỏ hồng. Cái màu nó có một cái lớp nhũ óng ánh trông cực kỳ lễ hội luôn. Màu số 4 này sẽ là L20. Màu này nó sẽ kiểu hơi kiểu nâu nâu, kiểu cam đất, cam gạch ấy. Màu này cũng là rất là nhiều chị em sử dụng này. Và đây thì cũng là một phiên bản lì hơn, nhưng mà cũng rất là mướt và ẩm. Đây là màu số 5. Mọi người có thể thấy không, mình quệt 2 cái là nó đã lên một cái màu rất là chuẩn rồi. Và ở đây cũng sẽ là màu kiểu hơi kiểu hồng đất, nhưng mà nó hơi thiên về đỏ một chút xíu. Màu này thì mình nghĩ là đánh cũng sẽ rất là sáng da. Và nó cũng hơi lì nữa. Đó. Đây là thỏi son cuối cùng trong cái bảng màu lễ hội của mình có. Em này thì rất là bóng, kiểu hồng, cũng hồng đất cái tông này. Và đây, giới thiệu nữa với mọi người 2 thỏi son mà mình dùng liên tục, dùng hàng ngày. Đây là trong cái gì? Bánh son không? Đó. Và cái này cũng là một màu tông nó nhạt hơn. Nói chung là mình rất là thích đánh cái tông kiểu nó hồng đất cho những cái ngày bình thường. Và mình cảm thấy là lúc mà ăn uống nó cũng không bị kiểu bị bay màu son nhiều, và nó cũng rất là bám trên môi nữa. Bây giờ thì mình sẽ đánh thử lên môi những cái màu son này, và sau đó sẽ chọn ra 3 màu son để mình có thể mix đồ cùng nhé. Bắt đầu thôi. Màu son đầu tiên mình sẽ đánh lên môi đó chính là màu 2021. Mọi người có thể thấy cái chỗ đầu son nó lấp lánh như là cái vỏ ngoài của son luôn. Son đánh lên môi cực kỳ là ẩm và mướt luôn. Và cái mình thích nhất ý, tuy đây là son đỏ bóng nhưng nó lại có một cái nhũ rất là lấp lánh và nhìn thực sự là đậm chất lễ hội. Màu rất là xinh luôn. Và màu tiếp theo là màu 2045. Và cái màu này cũng là một trong cái màu mình cực kỳ thích luôn nhá. Khi mà đánh lên môi nó rất là mướt rồi này, nó cũng rất là ẩm, nhưng mà nó cũng không bị kiểu như là cái son bóng, nhưng mà nó không bị dính hai cái môi vào nhau quá. Mà một cái cảm giác nữa là cái son khi mà đánh lên là nhìn môi mình rất là mọng. Và cái màu này mình thấy là cũng rất dễ để sử dụng, có thể đi chơi hay đi làm cũng đều được luôn. Và son L18 này thì là tông màu kiểu hơi đỏ gạch một chút. Và sau khi mình đánh lên thì cái chất liệu son nó vẫn là hơi son lì, nhưng mà nó lại kiểu vẫn mướt và nó không bị khô môi.
Và màu này mình thấy nếu các bạn đánh toàn môi như mình này thì nó cũng sẽ ra một kiểu, mà không thì mình đánh kiểu trong lòng môi này nó cũng sẽ ra một kiểu rất là xinh nha. Mình cảm thấy màu son này đánh lên một cái là trông vô cùng là quyền lực luôn nha. Dành cho những bạn nữ nào thật là cá tính. Và màu son cuối cùng mình sẽ swatch lên môi, đó chính là màu L19, là màu đỏ. Và em son L19 này đó chính là màu son đỏ tươi vô cùng là cổ điển. Và thực sự mình rất thích một cái màu son này nó lên rất là chuẩn. Và khi mà mình đánh nó rất là mướt ấy, nên là mình không cần phải di đi lại quá nhiều. Và cái son này đánh nó, cái đầu nó cũng nhỏ ấy, nên là lúc mà mình tạo cái đường nét môi nó cũng rất là sắc nét. Ok, bây giờ mình sẽ chọn ra 3 màu mình thích nhất và mình sẽ mix đều cùng 3 màu đấy nhá. Ta-da! Và đầu tiên mình lựa chọn với 2 tông màu cực kỳ là Giáng sinh luôn. Đầu tiên là chiếc áo lông xanh này. Cái áo lông xanh này mọi người đã thấy ở trong tập clip của Mẫn Tiên rồi. Nhưng mà đây là một chiếc áo lông xanh mà mình rất là thích, tại vì nó nhìn nó trông rất là ấm áp và nó cũng mix được rất là nhiều kiểu nữa. Tiếp theo là một chiếc quần caro đỏ như này, màu sắc vô cùng là Giáng sinh luôn. Và mình cũng kết hợp cùng với một chiếc túi caro đỏ luôn của YSL. Thật sự chiếc túi này mình mua nhưng đây là lần đầu tiên mà mình sử dụng. Và để cho phù hợp với outfit này thì mình sẽ sử dụng cái son này. Đây là màu L19, là màu son đỏ tươi. Và bộ số 2 mình chọn để đi chơi Noel năm nay sẽ chính là một cây đỏ luôn. Nhưng mix với cả một chút màu đen nữa để nhìn nó sẽ không bị kiểu đỏ rực quá. Và màu son mình lựa chọn cho bộ đồ lần này đó chính là màu 2045, màu kiểu đỏ nâu và hơi bóng. Nhưng mình đã chia sẻ là màu này sẽ cực kỳ dễ mix với tất cả các bộ đồ nha. Ta-da! Và bộ cuối đi chơi Noel của mình thật sự là không hề lộng lẫy một chút nào hết, chỉ là sương sương như vậy thôi. Thì hôm nay mình sẽ mặc một chiếc đầm là đỏ nhung bó sát để gọi là một chút nữ tính và quyến rũ, và khoác lên người sương sương một chiếc áo lông không dài một chút nào và một chiếc mũ lông trắng như thế này. Đó, trông vô cùng là quyền lực phải không mọi người? Và màu son của bộ này mình lựa chọn đó chính là màu son 2021. Đây là màu son mà mình cực kỳ thích và tâm đắc trong cái bộ sưu tập son lần này. Mình thấy màu son này thực sự là phù hợp với mùa lễ hội luôn. Nhìn nó vừa đỏ này vừa bóng, và nhìn gần nữa thấy có một chút lấp lánh trông rất là thích. Và bộ đồ này thực sự đã hơi nhiều thứ rồi, thế nên là mình chỉ kết hợp với một chiếc vòng ngọc trai sương sương. Chiếc vòng này mình đã mua kỷ niệm ở Phú Quốc. Đó, đầu tiên mua ngọc trai thật các bạn ạ. Đi quê. Và quên mất không giới thiệu, đó chính là chiếc áo lông màu trắng dài này nằm trong bộ sưu tập runway của thương hiệu Sin Official, nên mọi người nếu mà muốn mua thì có thể liên hệ nhắn tin cho page nhé. Stand up, baby, just lift the sable under the tree for me. Been an awful good girl. Stand up, baby, so hurry down the chimney tonight. Stand up, baby, a 54 convertible to light blue. I'll wait up for you, dear. Stand up. Vậy là mình đã mix xong 3 bộ đồ để đi chơi đêm Noel rồi. Mọi người hãy comment bên dưới cho mình biết xem là mọi người thích bộ nào nhất, cũng như là thích màu son nào nhất nhá. Thông tin về bộ son của Perfect Diary mình có để bên dưới để mọi người có thể tham khảo nhá. Còn bây giờ thì chúc mọi người có một đêm Noel vui vẻ và hẹn gặp lại mọi người ở tập phim tiếp theo. Bye bye!